không giật. Cái này khóa vào xong rồi tự nhấc lên được. Đầu dưới kia đóng ta được đấy. Không vào xuống. Cái này nó mất khối tiền cái vô lý này. Mười mấy triệu. Bao nhiêu? Mười mấy triệu. Cái này nó cũng tiếp thêm 2 thanh nữa. Quá thương. Bao nhiêu thành? Cũng 11 thanh. Thêm 13 thanh nữa. 13 thanh. Không thoáng. Không thoáng. Đâu mỗi thành bao tiền? Gọi 3 mét, 3, 4, 12, triệu 2, 7. Hơn 2 Triệu 2. Thứ hai cái hơn 2 triệu. 7 đấy. Cánh bên này nó sang bên kia. Cái này. Vào cái ấy thôi, nút được cất mẹ hôm nào nó nổi. Dạ.
Wow. Ôi tôi nhớ to thì ảo rồi. Ôi thôi. Không tí rồi. Tiểu thải. Cái con mẹ rồi. Ông ấy cho chéo đầu này ra cho cái đầu đấy vào trước. Chéo rồi. Trên cái còn rộng chứ. Tí nào. Vẫn bị phải loan tí thế. Mọc ra có rơi. Này sao đồ bảo nó thiếu bóng thành sát rồi. Không vào được đâu. Không vào. Cứ cắt một tí. Một tí không thể không vào đây đi cắt đi.